lột đồ nữ khán giả ngay trên sân khấu gây sốt dân mạng. Cô gái bị ảo thuật gia lột đồ ngay trên sân khấu. Mời một cô gái khách mời lên sân khấu, ảo thuật gia đã có màn diễn, lột đồ cô gái này trước sự chứng kiến của khán giả trong hội trường. Tổng hợp những ý tưởng chụp ảnh cho người thích sống ảo. Bạn là người thích chụp ảnh sống ảo trên mạng xã hội, đoạn clip tổng hợp những ý tưởng độc đáo và hài hước để có được những bức ảnh độc đáo và đầy thú vị này có thể sẽ hữu ích cho bạn. Chết cười khoảnh khắc mèo đang ngoại tình thì bị bắt gặp. Phản ứng của hai chú mèo đang âu yếm với nhau khi chú mèo thứ ba xuất hiện khiến nhiều người phải bật cười bởi vì như thể hai chú mèo kia đang ngoại tình với nhau mà bị bắt gặp. Tổng hợp những tai nạn bất ngờ và hài hước khi tập gym. Nếu bạn là người thường xuyên đến phòng tập gym thì nên coi kỹ đoạn clip này nếu không muốn rơi vào những tai nạn ít ai ngờ đến. Khi phim bom tấn được tái hiện lại theo phong cách nhà nghèo. Bộ phim bom tấn Avengers đã được tái hiện lại theo phong cách đơn giản và hài hước, mà không cần quá nhiều kỹ xảo điện ảnh. Khoảnh khắc cực đáng yêu khi bé gái giận dỗi bố. Dù có con gái hay không, nhiều người xem cũng sẽ bị tan chảy trước những khoảnh khắc đáng yêu khi các bé gái giận dỗi bố của mình. Những ý tưởng sáng tạo giúp cho cuộc sống và công việc dễ dàng hơn. Đoạn clip cho thấy ý tưởng sáng tạo của con người là vô hạn, trong đó có những ý tưởng giúp cho cuộc sống cũng như công việc trở nên dễ dàng và thuận tiện hơn. Chú chó trở thành cứu tinh cho cô gái bị tên cướp tấn công. Mặc dù không quen biết, chú chó đã trở thành người hùng khi tấn công tên cướp để giải cứu cho cô gái đang đi bộ trên đường. Dùng mì ăn liền để sửa lại các vật dụng bị hư hỏng. Đoạn clip cho thấy người đàn ông sử dụng mì gói và keo dán để chỉnh sửa lại nhiều vật dụng bị hư hỏng trở thành như mới khiến nhiều người ngỡ ngàng nhưng cũng hoài nghi về mức độ thực tế. Clip tổng hợp những tình huống đầy hài hước. Đoạn clip tổng hợp những tình huống hết sức hài hước sẽ giúp người xem có được những tràng cười sảng khoái. Tê Thủy.